Chào mừng các bạn đã trở lại với Professor Robo. Nếu bạn còn nhớ, thì ở video trước, mình đã đặt ra một câu hỏi. Bạn đã chọn đúng class sinh tồn trong 99 Nights in the Forest chưa? Và trong đó, mình đã phân tích khá chi tiết tất cả những class gốc của game, để mọi người có thể tự tin chọn cho mình lối chơi phù hợp nhất. Nếu bạn chưa xem thì đừng bỏ lỡ, vì nó sẽ giúp bạn có cái nhìn đầy đủ trước khi bước vào những thử thách mới. Và đúng như mình dự đoán, game lại tiếp tục mang đến một bất ngờ thú vị. 5 class hoàn toàn mới đã được cập nhật. Vậy thì câu hỏi lần này là, những class mới này thật sự có đáng đồng tiền bát gạo, có thể thay đổi meta sinh tồn, hay chỉ là lựa chọn mang tính thử nghiệm? Hãy cùng mình đi sâu vào phân tích từng class một để tìm ra câu trả lời nhé. Còn bây giờ, hãy cho mình một like, một sub, cũng như bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video phân tích nào sắp tới. Không chần chờ nữa, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Mở đầu cho danh sách hôm nay là Base Defender, một class mà nhiều người thường đánh giá thấp, nhưng thực ra lại là một lựa chọn cực kỳ khôn ngoan nếu bạn muốn làm thành tựu sống sót đến ngày 500. Về kỹ năng, Base Defender có: ở level 1 bắt đầu với Defense Blueprint, level 2 có thể nâng cấp với công trình phòng thủ, level 3 các bẫy và Defense gây sát thương cao hơn. Nghe thì có vẻ chỉ thiên về phòng thủ, nhưng chính điều này lại biến nó thành class tuyệt vời để AFK trong ngày lâu dài. Theo kinh nghiệm của mình, bạn chỉ cần xây một hàng rào bao quanh base, chừa lại một lối đi vào. Ở lối đi này, đặt toàn bộ bẫy bạn có, từ class lẫn những cái nhặt được khi đi loot. Khi đó, Curtis sẽ tự động đi vào bẫy, còn bạn chỉ cần ngồi chill trong trại an toàn. Tuy nhiên, bẫy cũng có giới hạn. Nếu có quá nhiều Curtis lao vào, hoặc thậm chí mấy con thỏ chạy nhầm vào, bẫy có thể hư và biến mất. Khi đó, bạn không thể tiếp tục AFK mà phải trực tiếp chiến đấu. Đây chính là lúc khả năng nâng cấp và tăng sát thương của bẫy từ Base Defender phát huy hiệu quả. Bẫy sẽ bền hơn, mạnh hơn, giúp bạn trụ được lâu hơn nhiều so với việc chỉ dùng trap bình thường. Điều này cũng có nghĩa là Base Defender không hề vô dụng như nhiều người nghĩ. Càng về sau, class này sẽ trở thành một hàng rào kiên cố bảo vệ cả team. Base Defender đặc biệt hữu ích nếu bạn muốn cày ngày để leo bảng top người sống sót lâu nhất. Với mức giá chỉ 40 kim cương, class này thật sự là một deal hời và rất đáng để đầu tư. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với class hạng nặng nhất trong bản cập nhật Fishing Update, đó là Pyromaniac. Với mức giá 600 kim cương, ngang bằng với Cyborg, Pyromaniac là một trong những class đắt nhất hiện nay. Chính vì vậy, mình đã kỳ vọng rất nhiều vào sức mạnh cũng như độ hiệu quả của nó. Về lý thuyết, Pyromaniac dùng Flamethrower với các level nâng cấp như sau. Ở level 1, có thể nạp lại nhiên liệu bằng fuel canister và đồ ăn rơi ra sẽ tự động được nấu chín. Ở level 2, mỗi can xăng sẽ hồi lại nhiều nhiên liệu hơn. Và tại level 3, Pyromaniac di chuyển nhanh hơn khi có nhiều kẻ địch đang cháy. Nghe thì có vẻ rất mạnh, nhưng thực tế Pyromaniac cũng có rất nhiều hạn chế. Với tầm bắn ngắn, không chỉ khó đối phó với crossbow Curtis mà còn cực kỳ bất lợi khi đi cứu em bé thứ 3 và em bé thứ 4, nơi có nhiều gấu canh giữ. Ở hang sói, nơi có em bé thứ nhất và thứ 2, Pyromaniac phát huy thật sự tốt. Class này có thể vừa bắn, vừa lùi, giúp clear quái rất nhanh. Như mình đã đề cập ở trên, khi sang hang thứ 3, với 2 con gấu nhiều máu thì Pyromaniac cực kỳ vất vả. Cần phải giữ khoảng cách, vừa bắn vừa lùi tốt để hạn chế việc mất máu liên tục. Đến hang cuối cùng, vị trí có 6 con gấu thì Pyromaniac gần như bó tay. Mình đã phải đầu hàng. Một số điểm khác của class này chúng ta cần lưu ý như sau. Nhiên liệu giới hạn. Với việc súng chỉ nạp được bằng fuel canister, trong khi vật phẩm này rất cần để nâng cấp lửa trại ở những ngày đầu, khiến người dùng phải tính toán kỹ việc sử dụng, bởi nó đồng nghĩa với việc hy sinh tiến độ nâng cấp trại. Và quan trọng nhất, nếu loot hết can xăng trên map thì class này gần như vô dụng. Trong tương lai, nếu nhà phát triển cho phép nạp nhiên liệu bằng oil barrel, thứ có thể chế tạo vô hạn từ oil reel, thì Pyromaniac mới thực sự đáng để đầu tư. Ngoài ra, Pyromaniac cũng chỉ thể hiện rõ sự ngắn hạn của mình trong Stronghold. Ở level 1 và khi ít người chơi, Pyromaniac cực kỳ mạnh, có thể một mình clear sạch Curtis rất nhanh. Tuy nhiên, khi Stronghold lên level 2, 3, 4 và số lượng kẻ địch tăng vọt, Pyromaniac dần trở nên yếu thế. Lúc này, nếu muốn tung đòn hiệu quả thì Pyromaniac bắt buộc phải có đồng đội đứng làm bia trắng để giữ chân kẻ địch. Nhưng nếu không có khiên hoặc không đi cùng class Brawler để hút sát thương, thì gần như chắc chắn Pyromaniac và cả người tăng đều sẽ ngã xuống. Điều đó khiến class này trở nên kén đội hình và không phù hợp với các trận Stronghold đông người. Tóm lại, Pyromaniac có vài điểm thú vị như autocook và sát thương AoE cận chiến. Nhưng so với Cyborg, class sở hữu tầm xa, có giáp, súng năng lượng vĩnh viễn,
thì rõ ràng Cyborg đáng mua hơn rất nhiều. Nên câu hỏi đặt ra là nếu có 600 kim cương, bạn sẽ chọn Pyromaniac để nướng thịt ngay tại chỗ với tầm ngắn và nhiên liệu hạn chế, hay chọn Cyborg với hỏa lực tầm xa bền bỉ? Và tất nhiên, mình biết không phải ai cũng có sẵn 600 kim cương. Việc cày cuốc để kiếm đủ số game đó thực sự là một hành trình đầy mồ hôi và công sức. Và nếu các bạn đang tìm một cách nhanh chóng và an toàn hơn để sở hữu những class xịn sò này thì... Tiếp theo là Berserker, một class mà khi bắt đầu bạn sẽ có sẵn một medkit. Về kỹ năng, ở level 1, sau lần chết đầu tiên sẽ tự động hồi sinh với một ít máu và độ đói. Ở level 2, sau khi hồi sinh sẽ nhận được thêm buff sức mạnh tạm thời. Và level 3, sát thương sẽ tăng khi máu càng thấp. Berserker chỉ thực sự phù hợp cho những ai thích chơi solo một mình. Bởi vì nếu bạn đi cùng team, đồng đội hoàn toàn có thể cứu bạn khi ngã xuống. Nhưng khi bạn chơi solo, một lần chết thường đồng nghĩa với việc mất hết tất cả công sức cày từ đầu tới lúc đó. Berserker sẽ cho bạn thêm một cơ hội làm lại, đúng nghĩa hồi sinh lần thứ hai. Tuy nhiên, với mức giá 100 kim cương, mình thấy Berserker không quá nổi bật. Lý do là vì game hiện đã có máy Respawn Capsule, cho phép hồi sinh người chơi về căn cứ an toàn ngay lập tức sau khi máy sạc đầy. Máy này hoàn toàn có thể craft dễ dàng ở Crafting Bench level 5, nghĩa là bạn có thể đạt được công dụng gần như tương tự mà không cần mua class này. Tóm lại, Berserker là một lựa chọn thú vị cho ai thích solo và muốn mang thêm một mạng phụ, nhưng nếu chơi team thì gần như không cần thiết. So với class khác, giá trị của Berserker khá hạn chế. Tiếp theo là Fisherman, một class tưởng chừng như đơn giản, nhưng ở thời điểm hiện tại, khi sự kiện Fishing Update đang diễn ra, đây lại là class rất cần thiết nếu bạn muốn hoàn thành bộ 4 thành tựu mới: Baiting, nâng cấp cần câu tối đa; Fishing, bắt 100 con cá; Trophy Fishing, bắt đủ toàn bộ loại cá trong bảng chỉ số; và cuối cùng là Deep Sea Fishing, bắt 30 con cá mập. Hoàn thành những thành tựu này không chỉ đem về kim cương, mà còn mở khóa những món furniture hiếm để sưu tầm. Với mức giá khá rẻ, chỉ 50 kim cương, Fisherman sẽ giúp bạn rút ngắn tiến độ cực nhanh với việc cần câu lên cấp nhanh hơn, thanh minigame khi câu cá chạy chậm hơn và có khoảng cách bấm to hơn, giúp dễ bắt dính cá. Và ở cấp độ cao nhất, bạn có thể câu cá với tốc độ cực nhanh, thậm chí câu 30 con cá mập cũng không còn là vấn đề. Ngoài thời điểm sự kiện, Fisherman vẫn là một class khá đáng thử bởi nó mang lại nguồn thức ăn dồi dào cho cả đội. Số lượng cá bạn có thể câu về gần như vô tận, đảm bảo team bạn luôn đủ thực phẩm để sinh tồn lâu dài. Tóm lại, Fisherman vừa rẻ, vừa hữu ích và không chỉ giúp săn thành tựu sự kiện mà còn trở thành một nguồn cung cấp tài nguyên ổn định cho team về sau. Cuối cùng nhưng cũng rất đáng chú ý, đó là Poison Master, class vừa được cập nhật và đang nhận được rất nhiều sự quan tâm. Với mức giá 200 kim cương, Poison Master mở đầu game có sẵn Blowpie, một vũ khí độc có thể bắn tầm xa, và cả Poison Armor, bộ giáp giúp phản độc ngược lại kẻ địch khi chúng tấn công. Đây là một lợi thế cực kỳ hiếm, vì trong toàn bộ 19 class hiện tại, chỉ có 2 class được khởi đầu cùng lúc với vũ khí và giáp, đó là Poison Master và Cyborg. Về kỹ năng, Poison Master có ở level 1 hiệu ứng độc mạnh hơn, ở level 2 có 25% cơ hội lan độc sang kẻ địch khác khi mục tiêu bị hạ gục, và tại level 3, mọi đòn tấn công vào kẻ địch đang dính độc đều gây thêm sát thương. Có thể thấy rằng class này có một sự tăng tiến sức mạnh rõ rệt theo từng giai đoạn. Việc khởi đầu với cả vũ khí và giáp độc đã là một lợi thế không nhỏ. Hiệu ứng độc là một buff rất mạnh, đặc biệt khi lên đến level 3, mọi nguồn sát thương của bạn, từ cận chiến đến tầm xa đều được khuếch đại lên những mục tiêu đã bị nhiễm độc. Khả năng lan độc ở level 2 cũng giúp dọn dẹp đám đông một cách hiệu quả. Và cũng giống như Alien hay Cyborg, ống thổi Blowpie có nguồn đạn vô hạn. Tuy nhiên, sức mạnh nào cũng có cái giá của nó. Poison Master có những hạn chế rất rõ rệt. Tốc độ nạp lại 3 viên phi tiêu độc rất lâu hơn nhiều so với Alien hay Cyborg. Đường đạn quay chậm, dễ bị trượt nếu mục tiêu di chuyển nhanh, đòi hỏi bạn phải căn góc rất chuẩn. Khi đối đầu với những kẻ địch máu trâu như gấu ở hang cứu đứa trẻ thứ 3 và thứ 4, bạn sẽ thấy rất vất vả nếu đi solo. Và đây là điểm yếu chí mạng nhất của Poison Master, điều kiện lên cấp cực kỳ khắt khe. Bạn cần phải tiêu diệt lần lượt là 100 và 250 kẻ địch bị nhiễm độc để lên được level 2 và level 3. Và những kẻ địch đó bắt buộc phải là Curtis. Điều đó có nghĩa bạn sẽ không thể farm quái rừng để lên cấp, mà phải chờ các đợt tấn công hoặc chủ động đi đánh Stronghold. Sức mạnh ở level 2 cũng chưa tối ưu khi chỉ có 25% xác suất lan độc. Tóm lại, Poison Master là một class high risk, high reward, rủi ro cao, phần thưởng lớn, rẻ, mạnh khi đã đạt được cấp độ tối đa, nhưng quá trình cày cấp lại vô cùng gian nan. Đây là class dành cho những người chơi kiên nhẫn và có kỹ năng cao. Theo mình thấy,
Poison Master là một class rất có tiềm năng, đặc biệt ở level 3 khi sát thương dồn lên kẻ địch dính độc mạnh hơn hẳn. Với mức giá chỉ 200 kim cương, nó rẻ hơn nhiều so với những sức mạnh bạn nhận được, vừa có công, vừa có thủ, lại có đạn vô hạn. Tuy nhiên, class này như mình đã nói, đòi hỏi một sự kiên nhẫn nhất định. Bạn cần nhiều thời gian để farm SP lên cấp tối đa và kỹ năng bắn chính xác để tận dụng tối đa hiệu ứng độc. Nếu bạn là người thích lối chơi slow but sure, không ngại đầu tư thời gian để đạt được sức mạnh vượt trội về sau, thì Poison Master chắc chắn là một lựa chọn đáng giá. Như vậy là sau 2 video, chúng ta đã cùng nhau phân tích toàn bộ 19 class hiện có trong 1999 in the Forest. Từ 14 class cũ mà mình đã review ở những video trước, cho đến 5 class mới vừa được cập nhật. Mỗi class đều mang đến một trải nghiệm sinh tồn khác nhau. Có class hỗ trợ cả đội, có class lại cực mạnh khi solo, và cũng có những class chỉ thực sự tỏa sáng trong những tình huống đặc biệt. Theo bạn, trong tổng số 19 class này, đâu là class đáng chơi nhất và phù hợp nhất với lối chơi của bạn? Hãy để lại bình luận bên dưới để mọi người cùng thảo luận nhé. Và nếu bạn chưa xem video trước với 14 class đầu tiên thì mình sẽ để link ở ngay cuối màn hình và ở phần mô tả. Các bạn hãy nhớ xem lại để có cái nhìn toàn diện hơn nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến cuối. Và nếu thấy video này hữu ích, hãy nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích tiếp theo. Professor Robo out.